Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Gu của Ngô Diệc Phàm hiện tại là các cô gái đơn thuần đáng yêu, kiểu vô hại nhưng lại thông minh ấy. Ngô Diệc Phàm đã thay xong đoàn đội hồi cuối 2020. Bây giờ đoàn đội mới đã đi vào quỹ đạo, thực ra anh ấy không thiếu kịch bản mời, chỉ là không có kế hoạch nhập đoàn dài hạn thôi. Vào ngày 15 tháng 1, Ngô Diệc Phàm, với tư cách là người phát ngôn của thương hiệu LV, đã chụp bộ ảnh thời trang nam xuân hè 2021, khuôn mặt điển trai, chiều cao và ngoại hình hoàn hảo, kết hợp với những màu sắc rực rỡ trong bộ sưu tập, cùng nhiều sự thay đổi phong cách tự do và đầy cá tính. Mới đây, trên Weibo lan truyền thông tin Thiên Quan Tứ Phúc đang tiếp xúc với hai cựu thành viên EXO là Ngô Diệc Phàm và Lộc Hàm. Đây không phải lần đầu tiên Lộc Hàm được đồn đoán sẽ đóng Thiên Quan Tứ Phúc, vì ngoại hình của anh khá phù hợp với nhân vật Tạ Liên. Ngô Diệc Phàm cũng có ngoại hình đẹp phù hợp với Hoa Thành. Dù diễn xuất vẫn gây nhiều tranh cãi, tuy nhiên việc hai đại lưu lượng đóng phim đam mỹ gần như là chuyện không thể. Phim tiếp theo của Ngô Diệc Phàm vẫn là cổ trang huyền nghi. Thanh Châm Hành khi tuyên truyền cũng sẽ tập trung trọng điểm vào Ngô Diệc Phàm. Thanh Châm Hành sẽ bị chia làm 2 phần phát sóng. Ở phần 2, cảnh của Dương Tử không nhiều, ekip của cô ấy cũng mới biết nhưng hậu kỳ đã cắt nối biên tập xong rồi. Thanh Châm Hành sẽ lên sóng trên đài Đông Phương và Chiết Giang vào tháng 2 năm 2021, 35 tập. Ngô Diệc Phàm sắp quay thêm một bộ cổ trang đề tài phá án. Chương trình tống nghệ đua xe của Tension, Brum Brum Brum, Ngô Diệc Phàm, Đặng Luân quay xong Pháo Bông mùa đông thì sẽ tiến vào đoàn phim Gió Nổi Lên Lũng Tây hợp tác cùng Phùng Thiệu Phong. Hiện tại anh đang xem kịch bản Pháo Bông mùa đông, đạo diễn Trịnh Hiểu Long, thành viên chế tác rất khá. Tài nguyên phim ảnh của Đặng Luân luôn rất tốt. Tài nguyên thời trang của Đặng Luân vẫn ổn, cậu ấy có hợp tác quay quảng cáo mới với Gucci, tiếp theo có thể sẽ hợp tác sâu. Nói một chút về Tinh Nhã Tập do Triệu Hữu Đình và Đặng Luân đóng chính bị rút khỏi rạp chiếu phim. Bộ phim này đạo diễn là Quách Kính Minh. Lúc trước vì đạo văn mà bị rất nhiều biên kịch trong giới liên hợp chống lại, cuối cùng chọn ra mặt xin lỗi, tìm kiếm cơ hội tiếp tục phát triển trong giới. Trong giới có rất nhiều biên kịch liên hợp báo cáo Quảng Điện yêu cầu chống lại tác phẩm của đạo diễn đạo văn để bảo vệ bản gốc. Bộ phim này sẽ bị sắp xếp suất chiếu càng ngày càng thấp, tương đương với việc rút lui khỏi rạp chiếu phim. Vào ngày 5 tháng 1 thì gỡ khỏi rạp. Việc rút lui này không phải sao tác, hiện tại bản thân Quách Kính Minh khó tự bảo đảm chính mình, cộng thêm sao tác chuyện này hoàn toàn không có lợi cho anh ấy. Phía trên rất nghiêm túc và không dễ dàng tha thứ cho việc đạo văn. Vu Chính trước đó chịu ra mặt xin lỗi cũng là vì bị những vị biên kịch khác liên hợp chống lại, căn bản không có cách nào phát triển trong giới. Tác phẩm của Quách Kính Minh và Vu Chính về sau rất khó được duyệt phát sóng, Quách Kính Minh tổn thất thảm hại. Nhưng anh ta không tự nhận trách nhiệm mà đẩy trách nhiệm cho Đặng Luân, nói Đặng Luân không vượng mình, hại movie phải gỡ khỏi rạp, mà Đặng Luân, Triệu Hữu Đình, Vương Tử Văn rất coi trọng movie này, vì bộ này bị ém quá lâu nên trước khi chiếu các bên đều tận sức tuyên truyền. Đặng Luân và Triệu Hữu Đình còn không ngại bán hủ, phát hành mấy ngày doanh thu phòng vé rất khá, nhưng hiện tại phim bị gỡ. Toàn bộ thông báo tuyên truyền đều bị gỡ bỏ, nhiều kế hoạch đã lên cũng phải dừng lại, toàn bộ rơi vào im lặng. Tuy đã gỡ nhưng Tình Nhã Tập vẫn sẽ chiếu trên Netflix vào tháng 2, còn về nguyên nhân gỡ khỏi rạp rõ ràng là có liên quan đến chuyện đạo văn của Quách Kính Minh trước đây. Các biên kịch tẩy chay Quách Kính Minh, Vu Chính đã có tác dụng trong ngành, không thể cho phép đạo diễn có tiền sử đạo văn ăn tiền trên thị trường, vì vậy phải xử lý mọi mặt. Mặc dù việc thử sức trên màn ảnh rộng bị vấp ngã, nhưng khả năng phát triển của Đặng Luân vẫn được đảm bảo. Hiện tại, trên tay anh ấy có phim đại chúng dâng lễ cho Thế vận hội mùa đông. Hợp tác với đạo diễn Trịnh Hiểu Long, nguồn tài nguyên có khả năng thành bàn đạp trong sự nghiệp diễn xuất tương lai của anh ấy. Kế hoạch sự nghiệp sau này của anh ấy vẫn sẽ tập trung vào diễn phim. Thời trang show là phụ, lộ trình cũng đi theo hướng năng lượng tích cực. Anh kế tiếp sẽ quay quảng cáo hợp tác với Gucci, kế tiếp sẽ hợp tác show trong tương lai. Trần Khôn và Đặng Luân sẽ hợp tác với Phong Khởi Lũng Tây, Hạ Vũ và Vương Cảnh Xuân cũng sẽ tham diễn. Gần đây Đặng Luân bị một nhóm fan cực đoan làm ảnh hưởng. Nhóm fan này luôn cảm thấy mọi quyết định của idol đều không đúng với ý muốn của họ, như thế là không có trách nhiệm với bản thân và fan hâm mộ. Nghệ sĩ có nhóm fan này càng mạnh thì càng bị ảnh hưởng đến sự nghiệp. Đặng Luân cũng vậy, anh ấy phải từ bỏ vài tài nguyên vì nhóm fan này phản đối. Tuy nhiên nghệ sĩ nên suy nghĩ thật kỹ, fan là fan, công việc của mình phải tự cân nhắc, có nhiều việc không thể theo ý kiến bên ngoài được. Mặc dù hiện nay tình hình bệnh dịch phức tạp nhưng Đặng Luân vẫn đưa tiền lương cho nhân viên quán lẩu không thiếu một đồng, là một ông chủ rất có lương tâm. Duyên khắc phái của Đặng Luân rất tốt. Trong giới có rất nhiều nữ nghệ sĩ theo đuổi nhưng anh ấy không từ chối cũng không đồng ý, có một sao nữ trong giới giải trí theo đuổi Đặng Luân.
Bước sang năm 2021, do dịch bệnh nên nhiều lễ trao giải bị hoãn hoặc phải hủy bỏ. Lễ trao giải của IQIYI, đêm hội gào thét được tiến hành phát trực tiếp theo phương thức không có khán giả. Quả thực là một giải pháp tốt nhất. Cùng nhìn lại những bức ảnh trên thảm đỏ lễ trao giải, Huỳnh Hiểu Minh trông gầy gò, Ngụy Đại Huân sang chảnh, Tiêu Chiến thì rất đẹp trai. Ngụy Đại Huân bây giờ càng ngày càng lạ mắt, lần trước mái tóc xanh lục của anh ấy xuất hiện trên sân khấu đã rất đáng kinh ngạc rồi. Nhưng hôm nay chiếc khăn lụa thắt quanh cổ và đôi găng tay da của anh ấy quả thực là độc nhất vô nhị trong giới sao nam. Người ta nói các sao nam Hong Kong ăn mặc rất thời trang. Nhờ hình thể và khuôn mặt của Trần Vĩ Đình mặt mới thể hiện được trọn vẹn nét đẹp của bộ đồ này. Nếu là một người bình thường mặc vào chắc chỉ nhìn như bộ đồ ngủ thôi. Hoàng Cảnh Du rất hợp với bộ vest đen này, anh ấy có lợi thế về chiều cao và dù thế nào đi nữa thì vẻ ngoài của anh ấy cũng rất đẹp trai. Huỳnh Hiểu Minh vì tác phẩm gần đây nên phải giảm rất nhiều cân, nhìn anh ấy có vẻ rất gầy gò nhưng ngoại hình này có lẽ cũng rất bắt mắt và vẫn rất đẹp trai. Thái Từ Khôn xuất hiện trên thảm đỏ trong bộ vest đen, kiểu tóc của anh ấy rất ngầu và màu tóc cũng rất độc đáo, rất hợp với phong cách thường ngày của anh ấy. Thái Từ Khôn, một người rất thích áo sơ mi hoa, nhưng lần này lại chọn áo sơ mi kẻ sọc nhìn vấp rất bắt mắt, rất đẹp trai và hợp gu. The Night, lần này, Dụ Ngôn đã ra mắt sau chấn thương. Mọi người đều ở trong tình trạng rất tốt nhưng Ngô Thư Hân vì lý do cách ly nên đã không có mặt. Đàm Tùng Vận, người trông giống như một nàng công chúa xinh đẹp, lần này cô ấy mặc một chiếc váy quây, kết hợp với hoa tai trông thật dịu dàng và phóng khoáng, và nụ cười tươi của cô ấy trông rất thu hút. Tuy mặt đẹp trên thảm đỏ, nhưng cái giá phải trả của Đàm Tùng Vận là bị đông cứng vì lạnh. Khi người dẫn chương trình hỏi cô ấy muốn nói gì với mọi người không, Đàm Tùng Vận đã nói ngay câu đầu tiên, trời rất lạnh, ha ha ha, có vẻ như cô gái này thực sự đang rất lạnh. Qua ống kính bạn cũng có thể thấy cô ấy đang rùng mình vì lạnh, có vẻ gần đây Nhậm Gia Luân vì bận quay phim quá, mà nhìn anh ấy hình như đã gầy đi rất nhiều, nhưng nhìn anh ấy trông vẫn ổn. Có lẽ trên thảm đỏ lạnh lẽo ngày hôm qua có mình anh ấy là trông ấm áp nhất, lần này anh ấy đã chuẩn bị sẵn sàng, mặc một chiếc áo khoác đệm bông tối màu, và không thấy tay, để trực tiếp đi thảm đỏ. Nhìn anh ấy không hề lạnh chút nào, người dẫn chương trình còn khen ngợi anh ấy mặc quần áo rất ấm, phải nói rằng Nhậm Gia Luân cũng có một mặt dễ thương, ha ha ha. Tiêu Chiến cuối cùng đã quay trở lại với công việc của mình vào năm 2021, sau loạt sự cố 227 khiến sự nghiệp của anh ấy bị chững lại đôi chút. Khi camera lại gần các bạn có thể thấy quầng thâm mắt của anh ấy rất rõ. Gần đây, khối lượng công việc của Tiêu Chiến đã nhiều hơn trước đây, khiến anh ấy cũng không có thời gian để nghỉ ngơi, vì vậy, khi tham gia sự kiện, dù có trang điểm đậm đến đâu thì cũng không thể che đi quầng thâm dưới mắt của anh ấy. Người hâm mộ cũng xót xa khi nhìn thấy quầng thâm mắt của anh ấy. Họ mong rằng Tiêu Chiến có thể nghỉ ngơi thật tốt trong thời gian bận rộn với công việc, chỉ khi có tinh thần thoải mái thì anh mới có năng lượng để làm việc. Bộ dáng lần này của Tiêu Chiến vẫn đẹp trai như mọi khi, áo vest trắng cộng áo sơ mi màu jean khiến cho set đồ vừa trở nên đẳng cấp vừa mới mẻ. Cách cởi cúc áo sơ mi không chỉ kéo dài đường nét cổ của anh ấy mà còn làm tăng nét quyến rũ của càng thêm phần nam tính, hơi lộ ra chiếc áo trong màu đen, nhìn tổng thể rất chỉn chu và cá tính, khiến cho phong cách hôm nay của anh ấy trông thật đặc biệt. Một số cư dân mạng cẩn thận có thể phát hiện ra nhiệt độ quá lạnh, hơn nữa tối nay Tiêu Chiến không mặc nhiều, nên anh ấy liên tục xoa tay vì lạnh, ha ha ha. Vì vậy, ai nói sao nam không sợ lạnh, thực ra họ cũng gần giống sao nữ, đây chính là cái khó của họ. Nhưng khi nhìn đến những hình ảnh trong hậu trường chịu lạnh của anh chàng, cư dân mạng và fan cũng thấy rất xót xa, với đôi chân dài miên man, thân hình rất cân đối. Người hâm mộ đồng loạt để lại lời nhắn ở khu vực bình luận, suýt xoa vì thần tượng, đúng là 360 độ không góc chết, sức hút của Tiêu Chiến thực sự là quá lớn đi. Bởi vì ngày hôm đó thời tiết quá lạnh, vì vậy Tiêu Chiến, người mặc quần áo mỏng, bị đông cứng thành hình dạng giống như một con thỏ. Trong lúc chờ đến lượt mình lên thảm đỏ, anh ấy đã bộc lộ cảm xúc thật của mình, bởi vì nhiệt độ đã xuống dưới không, anh ấy đã không mặc áo khoác trong chờ, nên anh ấy phải liên tục xoa tay, còn liên tục lấy tay che lại cổ áo, vì sợ gió lạnh thổi vào mình. Khi bị lạnh quá, Tiêu Chiến đã lộ ra rất nhiều gói biểu cảm, không còn lo giữ được hình tượng cho mình nữa. Mặc dù hình ảnh này nhìn rất dễ thương và có chút buồn cười, nhưng cũng có thể thấy được những nghệ sĩ này vì có những bức hình linh lung trên thảm đỏ đã phải chịu khổ thế nào. Sau màn bước trên thảm đỏ là nhận giải thưởng và biểu diễn sân khấu, chàng ca sĩ sinh năm 95 Thái Từ Khôn là người mở màn buổi biểu diễn. Anh chàng vẫn phong độ và tuyệt vời như mọi lần, và Tiêu Chiến cũng là diễn viên ca sĩ được mọi người mong chờ nhất trong đêm sự kiện này, một lần nữa hát dư niên. Không ngờ rằng các fan và chính Tiêu Chiến đã đợi đến 6 tiếng đồng hồ để chờ đến lượt mình trình diễn. Đêm hội được tổ chức lúc 17 giờ 30 giờ Việt Nam.
Nhưng phải đến 12 giờ 40 mọi người mới được xem màn trình diễn của anh ấy, dù đã trễ như thế nhưng số lượng người ngồi xem livestream, xem màn trình diễn dư niên của anh có đến 7,9 triệu người đang xem, con số này lập tức giảm xuống còn 4,1 triệu người khi nam nghệ sĩ 9X rời khỏi sân khấu được 10 phút. Mọi người đều chờ đợi đến ngày hôm sau để được xem Tiêu Chiến trên sân khấu thể hiện ca khúc Dư Niên, giọng hát của anh vẫn rất đẹp và tuyệt vời như ngày nào. Tiêu Chiến cũng tỏ ra rất đau khổ trước sự chờ đợi của người hâm mộ, anh ấy đã đăng tải lời phàn nàn gián tiếp về ban tổ chức sự kiện kèm theo một bức ảnh hài hước và viết dòng trạng thái. Vừa mới ngủ dậy, có chuyện thế, câu trả lời của Tiêu Chiến có phần hài hước và anh ấy được khen ngợi vì chỉ số IQ cao của mình, đêm hội gào thét của IQIYI bữa tiệc tối này quả thực quá dài. Thậm chí Giả Nãi Lượng còn ngồi tán dóc với Huỳnh Hiểu Minh và Thẩm Đằng để giết thời gian, thì Giả Linh thẳng thắn nói, tôi chưa bao giờ tham gia một buổi phát sóng trực tiếp dài như vậy. Một số cư dân mạng phàn nàn về người tổ chức, làm gì vậy, đây là đêm giao thừa à, vì sức ảnh hưởng to lớn của Tiêu Chiến. Việc trở thành khách mời đêm chung kết của đêm hội gào thét là một vinh dự lớn đối với anh, dù sao năm ngoái anh đã trải qua quá nhiều xáo trộn và áp lực từ dư luận, năm nay anh đã trở lại với ánh đèn sân khấu một cách mạnh mẽ, trên sân khấu của các chương trình khác hay ngay trong sự kiện đêm hội ngày 15 vừa qua. Bạn cũng có thể thấy được tài ca hát điêu luyện và đầy cuốn hút của nam ca sĩ, nhưng để chờ đợi màn biểu diễn của Tiêu Chiến, các fan và khán giả đã phải đợi đến 6 tiếng đồng hồ tận khuya ngày hôm sau, chẳng trách Tiêu Chiến đã chế giễu, vừa ngủ dậy và an ủi fan trong lúc chờ đợi. Phản hồi của anh không chỉ là những lời phàn nàn, về ban tổ chức cũng thể hiện sự quan tâm đến người hâm mộ. Thực ra bữa tiệc đêm hội gào thét rất đặc biệt trong hậu trường của sự kiện. Ban tổ chức đã đặt bàn tiệc lẩu, ghế massage và bàn bia cho các khách mời Trần Vĩ Đình, Tần Lam và những người khác đang bận chơi mạc trược. Nhậm Gia Luân và Ngụy Đại Huân thì nằm chơi game trên ghế massage. Người hâm mộ đã trêu đùa rằng sự kiện đêm hội hôm 15 được tổ chức như một bữa đại tiệc, loại hoạt động này khá mới lạ. Nhược điểm duy nhất là thời gian quá dài. Bạn nghĩ sao về đêm hội gào thét của IQIYI? Bạn thấy màn trình diễn của Tiêu Chiến thế nào?